Mình né một chút xíu là có thể xoay được 360 độ luôn các bạn. Cái này khá là tốt ha. Hi, all my friend. Welcome to Unbox and Review the Action Figure Show today. Hi, xin chào tất cả các bạn. Chào mừng tất cả các bạn đến với show Unbox Review Action Figure của mình ngày hôm nay. Và hôm nay trước mặt mình đây là một sản phẩm đến từ Joy Toy, Steelball Max H03. Nếu các bạn đã chơi những cái game ví dụ như là Anthem, Titanfall hay các bạn xem cái phim Avatar của James Cameron thì các bạn sẽ không có quá xa lạ với cái bộ giáp như thế này. Đây là một cái bộ giáp ngoài chiến trường trong cái phim khoa học viễn tưởng và nó sẽ giúp con người càng quét và bảo vệ bản thân hơn khi chiến đấu. Hôm nay mình sẽ unbox và review các bạn xem nhé. Trước khi unbox thì mình sẽ đánh giá sơ chút xíu về cái hộp. Thì cái hộp này chỉ là một cái hộp giấy bình thường thôi và được in cái phần giấy láng nha. Bên này cũng có một số cái thông tin của hãng. Phía sau thì mình có thể thấy được cái hình là có một cái em Fish đi kèm nè, và Fish này là Fish nữ nha. Bên dưới này là một số cái thông tin ha. Rồi bên này cũng có một cái hình in rất là đẹp luôn. Cơ bản cái hộp là như vậy thôi nha các bạn. Bây giờ thì mình sẽ đi ngay vào unbox nha. Wow. Nhân vật chính của chúng ta ngày hôm nay đây các bạn. Wow, sơn đẹp quá. Có một cái mảnh giáp nó bị rớt ra nè. Chút xíu mình sẽ coi rồi mình gắn lại ha. Đây là một cái tờ hướng dẫn nè. Có vẻ là hướng dẫn lắp ráp các cái súng nè các bạn. Và một số cái thông tin của hãng ha. Và cuối cùng là cho mình một cái bịch như thế này. Một cái súng nha các bạn. Cái này là cái em Fish đi kèm nè. Chút xíu mình sẽ gỡ ra tại vì trong này có những cái part rất là nhỏ và rất là nhiều những cái mảnh nhỏ khác nha. Cái này mình nghĩ là nó sẽ lắp lên trên bộ giáp rất là nhiều luôn. Các cái part rất là nhỏ. Có một cái túi y tế luôn các bạn. Rất là thực tế luôn. Và mình thấy những cái này nó sơn rất là đẹp ha. Giả cái hiệu ứng kim loại rất là tốt luôn. Mà mình biết chỉ là bằng nhựa thôi đó, nhưng mà nó giả hiệu ứng kim loại rất là tốt. Có một cái súng rất là nhỏ. Cái súng này chắc là cho em Fish cầm các bạn. Rồi cuối cùng là một cái mảnh chút xíu luôn, mình cũng chưa biết lắp ở đâu ha. Vừa rồi là mình đã unbox và để hết tất cả các part có trên mặt bàn. Bây giờ mình sẽ đi ngay vào phần review nhé. Vừa rồi thì mình đã phân bố tất cả các cái part có trong cái hộp. Thì ở đây là cái em bộ giáp chính của chúng ta nha. Ở phía bên dưới này, tất cả những cái part này là để gắn vào cái bộ giáp chính. Và ở phía trên, ở vị trí này thì chúng ta có một số cái part để gắn vào súng. Và ở đây là một số cái part của cái em Fish nhỏ nha các bạn. Thì súng nó sẽ có 3 cái dạng. Cái dạng đầu tiên là mình sẽ lắp trước như thế này. Rồi, ở đây có một cái part như thế này. Mình sẽ lắp vào theo cái chiều này nha. Đây, các bạn xem nha, mình đẩy xuống từ trên xuống dưới ha. Cái này phải dùng lực mới đẩy vào được ha. Đó, một cái part đầu tiên, một cái part lớn tiếp theo. Các bạn xem cái khe chỗ này ha. Rồi ở trên đây nó có một cái vị trí như thế này ha. Đó, mình sẽ đẩy theo chiều này xuống nè. Đó, trượt nó vào nhé. Rất là cứng luôn nha. Rồi tiếp tục ở phía trên này. Đây các bạn xem ở vị trí này nó có một cái khe. Ở đây cũng có một cái khe như vậy y chang luôn. Mình sẽ đẩy xuống theo chiều trên này xuống ha. Đẩy theo chiều này xuống mới đúng. Đẩy xuống nè. Đó, là nó sẽ được một cái dạng như thế này. Tiếp tục, ở đây mình có một cái băng đạn ha. Mình sẽ đẩy theo chiều này xuống nè. Rồi, nó rất là cứng luôn. Đó, nó khít như thế này ha. Và tiếp tục là phía trên này mình sẽ lắp vào. Cái này hình như là cái ống nhắm hay sao á. Rồi, cơ bản là mình sẽ bóp tới đây thôi. Đó, nó rất là cứng ha. Là xong được một cái dạng súng thứ nhất nha các bạn. Đó, đây là cái súng trường, súng dài ha. Tiếp theo là dạng súng thứ hai. Ở đây mình có một cái part như thế này. Rồi, mình cũng lắp cái băng đạn này vào nha. Rồi, rất là chặt luôn. Tiếp theo, có một cái part, đây là cái bán cầm nè. Cái này là mình sẽ lắp theo chiều này vào trước nha. Đó, đẩy vào một cái kịch ha. Rồi ở đây là cái nòng nhắm nè. Mình sẽ đưa theo chiều này xuống. Bóp xuống luôn. Đó, ngay cái kịch một cái ha. Rồi tiếp tục là cái nòng nhắm ở trên này.
mình sẽ gắn vào luôn. Rất là cứng luôn cái chỗ này. Rồi tạm thời mình sẽ bóp vậy thôi ha, là mình sẽ có một cái dạng súng nhỏ nữa. Tuy nhiên là cái dạng súng này mình có thể biến đổi thành một cái dạng khác như sau ha. Bây giờ đầu tiên các bạn gỡ cái phần này ra nè, đẩy nó ra lại nè. Tuy nhiên là các bạn lưu ý nha, nó rất là cứng nha. Cái này thì rồi đó, nó rất là cứng luôn, mình phải dùng lực rất là nhiều. Rồi sau đó là mình sẽ lắp cái này theo cái chiều bên này nè. Đó, nó đi theo cái chiều này xuống ha. Đó, gắn xuống như thế này. Rồi sau đó là mình còn một cái port thừa đây. Đây, cái bắt nhỏ chỗ đây nè. Mình sẽ gắn vào đây luôn. Đó là mình được cái dạng súng thứ hai. Cái dạng súng này thì nhìn nó to và nó dài hơn dạng súng lúc nãy nha các bạn. Đó, cơ bản là mình sẽ có hai cái dạng súng. Đây là cái súng trường nè, và đây là cái súng nhỏ. Rất là đẹp và cực kỳ chi tiết ha. Rồi về em fit á, thì đây các bạn xem nè, nó rất là chi tiết luôn, và có cho mình thêm một cái nón. Cái nón này thì mình có thể đội vào trên này. Đó, cái này là cái bảo vệ nè, súng nhỏ xíu luôn, cái súng lục đi kèm. Và một số các cái này là một số cái khớp mà hãng cho mình để mình thay thế ha. Một số cái port này thì mình sẽ lắp vào cái em giáp chính. Bây giờ mình sẽ lắp ngay luôn nhé. Đầu tiên thì mình có hai cái port như thế này nha các bạn. Mình sẽ lắp ở phía sau ha. Đây, các bạn để ý nha, ở sau nó có hai cái vị trí như thế này. Cái này là hai cái động cơ phản lực đẩy nè, mình sẽ lắp vào. Đó, như thế này là xong nhé. Rồi tiếp tục ở phía trước thì mình sẽ có hai cái port nhỏ như thế này. Hai cái port nhỏ này mình sẽ lắp vào cái phần cẳng tay ở phía dưới đây. Đó, lắp theo cái chiều như thế này nha. Tương tự với bên này nhé. Wow. Rồi tiếp tục mình sẽ có hai cái port lớn như thế này ha. Cái port này nó in rất là đẹp, và mình cầm mình thấy nó cực kỳ chắc chắn luôn, nó cứng ngắc luôn các bạn ơi. Các bạn coi nè, nghe không? Nó cứng ngắc luôn. Cực kỳ tốt ha. Rồi bây giờ mình sẽ lắp vào theo cái chiều như thế này ha. Các bạn lưu ý nha, cái này nó rất là cứng và khó lắp nha. Rồi xong một bên, tiếp tục bên còn lại. Rồi còn lại hai cái port như thế này thì mình sẽ lắp vào ở phía sau, hai cái phần sau như thế này nha các bạn. Đầu tiên mình sẽ lắp một cái vào đây nha. Rồi tiếp tục với bên này nhá. Wow, bây giờ cái bộ giáp nó đã hoàn thiện hơn và mình nhìn nó rất là hoành tráng luôn các bạn ơi. Ở đây thì mình có hai cái port nhỏ như thế này nha các bạn. Đây, các bạn xem nha. Mình sẽ lắp cái này vào đây ha. Đó, cái này là một cái ụ súng nhỏ ở phía trên đầu nè. Mình sẽ lắp vào cái phía trên như thế này. Đó là xong. Quên mình còn cái này nữa, rất là thú vị luôn. Đây các bạn xem nè, nó có một cái túi cứu thương nhỏ xíu luôn. Và cái này nó sẽ bỏ vào đây nhé. Ở phía sau nó có một cái nắp, mình sẽ gỡ ra ha. Đó, gỡ ra như thế này. Rồi sau đó mình sẽ lắp cái túi cứu thương này vào. Đó, một cái chi tiết nhỏ rất là thú vị luôn. Rồi mình đậy vào. Đó, như vậy là cơ bản là đã lắp ráp xong. Bây giờ mình sẽ đi ngay vào phần review nhé. Cái cảm giác cầm nắm đầu tiên thì em này mình thấy là khá là nhẹ chứ không có nặng ha. Nó to nhưng mà khá là nhẹ nhàng chứ không có nặng nha. Và cái nhựa thì mình thấy nó rất là tốt. Cái cảm giác nó tạo cho mình cái sự chắc chắn, nó cứng chắc. Và cái bề mặt nhựa thì sơn cực kỳ đẹp. Cái này nó không có làm cái chất bóng mà nó làm cái chất mờ mờ, nên mình thấy nó cực kỳ chân thật. Mà mình nghĩ cái này chắc là họ sẽ là sơn nhúng chứ không phải sơn tây. Cái này sơn tây rất là khó tạo được cái chất như thế này, và nó tạo cái cảm giác rất là chân thật. Tất cả những cái vị trí sơn giả kim loại hoặc sơn những cái vị trí rỉ sét thì mình thấy nó đều rất là đẹp luôn. Tiếp tục các cái phần khớp thì em này đầu tiên nó có cái khớp tay ở đây. Đây các bạn xem nè, đây cái biên độ như thế này ha. Đó, xuống dưới và đưa lên trên như thế này. Nó đưa cao được như thế này. Đó, tới đây thôi ha. Cái này mình có thể lắc cái hướng khác để mình đưa lên, nhưng mà cũng không có được nha các bạn. Nó bị vướng cái giáp rồi, nên là cái biên độ nó chỉ tới như vậy thôi ha. Ở trong này nó có một cái khớp nảy trong này ha, nên cái khớp này mình thấy nó rất là chắc chắn luôn. Ở đây thì cũng có một cái khớp mình có thể xoay được 360 độ nha các bạn.
Và cái khớp này thì chỉ là cái khớp bình thường thôi, tuy nhiên là mình thấy nó rất là chặt luôn. Nói chung là rất là cứng á, cực kỳ tốt ha. Đó, các bạn nghe cái tiếng mình xoay không? Như thế này ha. Wow. Rồi tiếp tục ở trong này cũng có một cái khớp nữa. Mình có thể xoay cái này được 360 độ nè. Xoay cái cánh tay được 360 độ luôn. Cùi chỏ thì nó sẽ được gặp được như thế này nha các bạn. Đó, các bạn xem biên độ nha. Từ dưới nè, đưa lên trên nè. Đó, như thế này ha. Và trượt giáp đi thì có thể đưa lên cao được hơn một chút xíu. Nó như thế này. Và ở đây cũng là một cái khớp nảy nha các bạn. Và mình phát hiện thêm một chút xíu nữa là ở đây có một cái khớp tiếp tục. Mình có thể đẩy này lên ha. Tuy nhiên nó rất là cứng nha các bạn. Nếu bình thường không có sử dụng cái khớp này thì cái này chỉ được đưa được tới đây thôi. Và nếu sử dụng thêm khớp này thì mình sẽ đưa lên cao được hơn như thế này ha. Đó, nó cầm sát và hơn được như thế này. Cái cơ chế chỗ khớp này thì mình thấy nó rất là hay luôn ha. Cái phần bàn tay thì ở đây có một cái khớp cầu. Cái khớp cầu này thì mình thấy cũng rất là chắc chắn luôn. Có thể xoay được 360 độ. Và nhờ lợi thế khớp cầu nên mình có thể lắc qua, lắc lên, lắc xuống được như thế này ha. Các bạn xem nha. Và trên cái phần cánh tay này thì các cái chi tiết nó đi với nhau cực kỳ hài hòa. Và mình nhìn cái giáp này, cái phần tay này nó cực kỳ mạnh mẽ. Cái giáp này nó bảo vệ cho toàn cái phần tay này. Và ở đây các bạn có thể thấy được những cái chữ Caution và cái chữ Destroy gì đây, nó nhỏ xíu luôn nhưng mà họ in cũng cực kỳ sắc nét luôn. Và trên cánh tay này có một cái biểu tượng màu vàng pha với cái màu đen có cái chữ 04. Cái chi tiết này nó rất là nhỏ luôn, nó cực kỳ nhỏ nhưng mà họ in cực kỳ tốt nha các bạn. Về cái màu sơn và cái chất nhựa này thì thực sự là mình không có cái gì để mình chê luôn. Ở cái bàn tay này á, là một cái bàn tay full ngón. Các bạn xem nè, có tất cả đầy đủ các cái khớp. Tuy nhiên là nó chỉ có 4 ngón thôi. Và nó cũng được sơn Battle Damage. Cái này là giả cái kim loại bị trầy xước. Nó làm cái chất giống như là cái phần chì nó bị trầy ra vậy đó. Và nhìn rất là tốt luôn. Đây, ngón cái thì nó sẽ có 2 khớp. Và các ngón còn lại nó sẽ có 3 khớp. Cực kỳ linh hoạt luôn nha các bạn. Cái này thì nó sẽ hỗ trợ cầm nắm vũ khí tốt hơn. Và những cái ngón tay bình thường đó, không phải là ngón cái đó, thì nó sẽ có cái cơ chế lắc qua lắc lại. Nó xòe được như thế này luôn. Để các bạn xem. Nên cái bàn tay này cực kỳ là linh hoạt, nó sẽ cầm nắm được rất là nhiều cái vũ khí ở các cái tư thế khác nhau nha các bạn. Ở đây thì mình đánh giá rất là cao về cái phần bàn tay này nha. Tiếp tục về cái phần ngực thì cái phần ngực này để mình xem cái cơ chế như thế nào. Như trong này có vẻ là có một cái khớp cầu. Khá là hay ha. Các bạn xem nè, mình có thể lắc được như thế này luôn nè, nó rất là linh hoạt luôn các bạn. Đó thì đầu tiên mình xem nhé. Có thể nghiêng qua bên này để mình bật cái giáp này lên, có thể nó vướng cái giáp chút xíu thì ảnh hưởng tới cái biên độ. Các bạn bật cái giáp này bên hông lên rồi mình sẽ nghiêng nè. Mình nghiêng được tới đây thôi, nghiêng qua phải và sau đó mình sẽ nghiêng qua bên trái như thế này. Tới đây thôi ha. Bật cái giáp này lên hết cỡ luôn. Đó, qua bên này và qua được bên này như thế này thôi là hết rồi. Rồi còn cái này có thể ngửa ra sau hoặc ngược cúi tới trước được như thế này thôi. Cái này thì tới đây là nó bị vướng cái giáp rồi, nó không cúi được nữa. Mình nghĩ nếu không có cái giáp này thì có thể là cúi được sâu hơn. Với cái cơ chế khớp này thì có thể xoay được 360 độ, tuy nhiên là nó bị vướng giáp nên mình chỉ thể xoay được tới đây thôi. Các bạn xem cái biên độ xoay nhé. Đó, nó tới đây thôi là hết rồi, không có xoay hơn được nữa ha. Đó, qua bên phải nè, rồi qua bên trái như thế này là hết rồi, không có thể xoay được hơn nữa. Cái này có vẻ là mình nhầm, xoay được 360 độ luôn các bạn ơi. Cái này có vẻ là chỉ cần mình lắc, mình né một chút xíu là có thể xoay được 360 độ luôn các bạn. Cái này khá là tốt ha. Rồi, và cái phần ngực này thì nó có một cái chi tiết rất là hay. Đây các bạn xem nhé. Đầu tiên là mình có thể bật được cái khoang lái ra và cái này mình bật được cái này ra luôn. Thì lúc nãy các bạn nhớ không, mình có một cái súng rất là nhỏ. Cái súng này thì cho cái em fit nhỏ cầm đó. Tuy nhiên là ở vị trí trong này mình có thể lắp được cái súng này vào trên đây luôn. Đây, có thể lắp ở trên này. Đó, mình gắn vào. Thì đây là một cái vũ khí phụ ha. Và cái đây là cái khoang lái. Thì mình bật cái này ra. Đó, và mình cho ngồi vào lái luôn. Đó, cực kỳ là chi tiết và tốt ha. Khóa cái này lại trước. Đó, sau đó đóng cái này lại là mình có thể để em fit được vào. Cực kỳ là chân thật luôn. Và ở bên trong cái khoang buồng lái này thì họ làm cũng rất là chi tiết.
mình thấy có một số cái chi tiết máy nhỏ nhỏ đi trong này nè, nó phối hợp với cái màu, cái này là họ giả cái phần kim loại mà như là cái màu bị rỉ sét lâu năm. Và những cái chi tiết ghế trong này họ cũng làm đầy đủ những chi tiết để mình thấy được như là một cái khoang lái thực sự nha các bạn. Thực sự là họ làm rất là chi tiết và tốt. Đây ở phía sau các bạn xem nè, ở vị trí này nó có cái động cơ phản lực. Thì cái động cơ phản lực này mình có thể đẩy được rất là nhiều hướng ha. Khi mình bâu dáng mình sẽ đẩy được rất là nhiều hướng. Và ở đây cũng có một số chi tiết họ giả cái phần màu kim loại màu trắng nó đi với cái màu xám này, và mình sơn thấy giống như là sơn tĩnh điện và nhìn nó rất là thực. Ở đây có một số cái chi tiết như chữ caution, những cái vị trí cảnh báo nè, và nó sơn rất là sắc nét và đẹp ở trên này luôn. Wow, thực sự là rất là tuyệt vời. Mà mình cực kỳ thích cái màu nâu ở cái phần phía sau nè. Cái màu nâu này nó y như là cái miếng sét mà các bạn để lâu ngày nó bị rỉ sét, các bạn xem nè. Nó cực kỳ đẹp luôn các bạn. Ở cái phần chân thì các bạn xem nha. Đầu tiên là mình sẽ có một cái biên độ như thế này. Ở đây có một cái giáp nó bám sát thế này, các bạn đẩy nó ra. Rồi sau đó mình sẽ đưa nó lên. Đó, thì cái biên độ đá ngang được như thế này ha. Đó, đưa xuống và đưa lên. Rồi ngoài ra thì mình có thể xoay được. Cái này mình nghĩ cơ chế nó sẽ xoay được 360 độ, tuy nhiên là nó sẽ bị vướng cái giáp nên là sẽ không có xoay được nhiều hơn ha. Các bạn xem cái biên độ nhé. Đấy, đưa ra sau tới đây và đưa lên trước. Đưa lên trước tới đây thôi. Đó, tới đây thôi, tới đây là vướng cái giáp chỗ này rồi. Cái giáp chỗ này không có hắt ra được nên là nó không có lên cao hơn được đâu các bạn. Nó chỉ tới này thôi ha. Đó, rồi tiếp tục ở cái phần biên độ chân đầu gối nè, thì nó sẽ có hai cái khớp. Đầu tiên là một cái khớp nối giữa cái phần chân trên và phần chân dưới. Thì đây cũng là cái khớp nảy. Tuy nhiên là cái khớp nảy này thì mình thấy nó cũng bình thường thôi, nó cũng không có chắc lắm. Tuy nhiên là vẫn giữ được nha các bạn. Đây, mình sẽ đẩy lên đẩy xuống các bạn xem nè, cái biên độ như thế này nè. Đó. Ngoài ra thì ở trong này tiếp tục có một cái khớp nữa, các bạn nhìn ở phía sau nè, xuất hiện một cái loại khớp như thế này và mình sẽ đẩy nó lên được. Đó, như thế này luôn. Đó, nó gia tăng cái biên độ đẩy cho cái chân này. Và cái này nó không có đưa lên trước được nhiều, nó chỉ hỗ trợ cái phần cẳng chân là đưa ra phía sau như thế này thôi nha các bạn. Rồi tiếp tục là mình sẽ có tiếp ở cái phần bàn chân. Thì cái bàn chân này á, nó có một cái vị trí mình có gắn, mình có thể lắc được như thế này nè. Tuy nhiên là mình thấy nó cũng hơi lỏng lẻo một chút xíu nha. Nãy giờ nó cứ bị rớt hoài luôn. Có vẻ cái này họ chế tác nó không có được tinh xảo những vị trí này cho lắm, nên mình thấy nó rất là dễ rớt ra. Đây các bạn xem nè. Nhờ cái khớp như thế này nên mình có thể đẩy qua đẩy lại như thế này ha. Đó, các bạn xem biên độ nhé. Và ngoài ra thì ở đây có một cái khớp nảy nữa, mình có thể đưa ra sau hoặc đưa ra trước. Các bạn xem nè, đưa ra sau như thế này và đưa ra trước như thế này. Và mình thấy cái biên độ nó cũng khá là linh hoạt. Đưa ra sau thì có thể duỗi thẳng cái bàn chân đưa chạm xuống đất như thế này luôn nha các bạn. Và ở đây thì các chi tiết máy mình thấy nó phối hợp, nó đi với nhau tạo thành một cái đường dít dắt rất là tốt và tạo cảm giác cơ khí. Ngoài ra thì sự phối hợp sơn giữa các cái màu camo và cái màu này là cái màu sơn tĩnh điện giả kim loại thì nó tạo cái cảm giác cái bộ giáp nó cực kỳ chắc chắn và đẹp luôn, và cực kỳ tinh xảo nha các bạn. Và đây là cái em Fit nữ đi kèm nha các bạn. Thì ở đây cũng có tất cả các cái khớp luôn. Cơ bản là đầy đủ hết, tất cả khớp tay, khớp chân, khớp cổ tay rồi đầy đủ hết. Tuy nhiên là những cái khớp này mình thấy nó rất là yếu nên hãng đã cho rất là nhiều những cái khớp phụ đi kèm nè. Thì các bạn chơi những chỗ này các bạn để ý một chút xíu, bẻ nhẹ thôi, chứ bẻ mạnh quá là nó sẽ gãy những cái này ra, rất là khó thay luôn nha các bạn. Một cái Fit nhỏ tầm 8 cm như thế này mà cử động được như thế này thì mình thấy nó cũng tương đối tốt rồi. Cơ bản đây là cái khớp gập và cái khớp cầu là chính ha. Rồi ở đây họ cũng cho mình thêm một cái nón nè. Cái nón này là cái nón bảo hiểm mình đội vào thì để tăng cái phần chi tiết lên. Và em Fit này thì hoàn toàn là bằng nhựa cao su, mình cầm mình thấy nó rất là mềm. Và ở đây cũng được sơn một số cái battle dam nhìn cũng khá là chân thật ha. Vừa rồi thì mình đã unbox và review xong cái bộ Steelbolt Max H03 của Choi Toy nha các bạn. Và trong tầm giá 1,5 triệu tới 1,6 triệu thì đây là một cái em Fit theo mình là rất là đáng chơi. Nhựa tốt nè, khớp tốt, những cái đồ chơi đi kèm cũng khá là nhiều. Các bạn thấy sao thì hãy cho mình biết dưới phần comment. Nếu thích thì hãy cho mình một like, một share. Nếu chưa bấm subscribe thì hãy bấm subscribe ủng hộ mình nhé. Và bạn nào chưa bấm chuông thì hãy bấm chuông để đừng bỏ qua những video tiếp theo của mình nha. Còn bây giờ thì bye bye, hẹn gặp lại các bạn ở trong những video sau. Bye bye.